Các bạn ơi, nước ngập như cái bãi biển luôn nè, chỗ nào cũng là nước hết á. Lần đầu tiên trong đời mình á, nước ngập như vậy luôn á. Ôi, quá trời luôn rồi. Nè, chỗ này cũng nước. Tất cả chỗ đều nước hết. Quá trời luôn.